fake fake fake. Tiếng nói cứ vang vọng trong góc căn phòng đó, từng lời nói cam dỗ như liều thuốc cứ lên vào suy nghĩ trong đầu. Cứ đắm đuối linh hồn kia vẫn vương điều gì, từng nhịp cố níu giữ không thể thoát ra khỏi cuộc chơi ấy đâu mà. Cứ như đang chìm sâu vào suy nghĩ lâu thật lâu, chỉ là giá như có thể quay lại để giữ nụ cười ấy. Liệu rằng bức tranh kia còn ai nhận ra đã không còn màu, chỉ vì tiếng nói ấy mau đứng dậy áp áp áp. Những ước muốn như hiện lên lúc